Từ trước đến nay khi nhắc đến Mỹ và Cuba, trong đầu nhiều người gần như chỉ có một hình ảnh quen thuộc, đó là cấm vận. Cấm vận kéo dài hàng chục năm, siết chặt từ kinh tế, tài chính cho đến năng lượng, khiến Cuba lúc nào cũng trong trạng thái thiếu thốn và khủng hoảng. Vì thế nghe tin Mỹ viện trợ hàng triệu đô la Mỹ cho Cuba thì nhiều người rất ngạc nhiên. Hàng triệu đô la Mỹ tất nhiên với Mỹ thì cũng không ăn thua, với Cuba chưa giải quyết được vấn đề, nhưng nó vẫn là một câu chuyện rất lạ. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy đây không phải là một sự mâu thuẫn mà là một cách làm quen thuộc. Cấm vận để gây sức ép và viện trợ để giữ hình ảnh một phần nào đó. Vì sao Mỹ viện trợ Cuba? Cụ thể thì câu chuyện như thế này. Đầu tháng 2 năm 2026, Mỹ đã viện trợ Cuba. Lý do trực tiếp và được Mỹ nhấn mạnh là hỗ trợ khắc phục hậu quả của cơn bão Melissa, một cơn bão đổ bộ vào miền đông Cuba cuối tháng 10 năm 2025, gây thiệt hại nặng nề về nhà cửa, nông nghiệp, cơ sở hạ tầng ở một số tỉnh của Cuba, trong đó có Guantanamo. Bão khiến hàng nghìn gia đình mất nhà, mất mùa, thiếu nước sạch và thực phẩm. Tháng 1 năm 2026, Mỹ đã chuyển 3 triệu đô la Mỹ đầu tiên dưới dạng cứu trợ khẩn cấp. Sau đó thì gói 6 triệu đô la Mỹ bổ sung đã được xuất hiện vào tháng 2 năm 2026, tiếp tục nhắm vào khu vực miền Đông bị ảnh hưởng nặng, với hàng hóa được vận chuyển từ Miami, tức là cái chỗ gần Cuba nhất, bằng máy bay và tàu thương mại, sau đó được phân phối qua các giáo sứ địa phương. Chuyện Mỹ viện trợ Cuba vì thế rất lạ, chứ còn chuyện Việt Nam viện trợ Cuba là chuyện ngày thường. Ngoài bão Melissa, Mỹ lập luận rằng khủng hoảng ở Cuba đã tồn tại từ lâu, thiếu thực phẩm trên kệ hàng, cửa hàng trống rỗng, mất điện kéo dài. Nhưng đó dường như chỉ là lý do, và lý do thì luôn to hơn mục đích. Bởi vì gói viện trợ 6 triệu đô la Mỹ diễn ra ngay sau khi Mỹ siết chặt nguồn cung dầu cho Cuba. Bởi vì Mỹ đã can thiệp quân sự vào Venezuela, bắt giữ Tổng thống Maduro, nguồn dầu ưu đãi từ Venezuela cho Cuba đã bị cắt đứt. Và ông Donald Trump còn ký sắc lệnh đe dọa áp thuế quan rất cao với bất kỳ quốc gia nào tiếp tục bán dầu cho Cuba, gồm có những nước như là Mexico, Nga hay là Algeria. Kết quả là người dân Cuba thì sống trong cảnh đã khó lại càng khổ hơn. Còn bây giờ Mỹ tự nhiên lại viện trợ. Tất nhiên cái số tiền 6 triệu đô la Mỹ này thì rất nhỏ so với nhu cầu của Cuba, bởi vì thực tế Cuba cần hàng trăm triệu đô la Mỹ để khắc phục khủng hoảng năng lượng. Nó không giải quyết tận gốc rễ, đó là thiếu dầu mỏ, cấm vận kéo dài và những căng thẳng khác. Có thể thấy ở Mỹ ngay sau khi cấm vận thì viện trợ, thì chúng ta cũng hình dung suy nghĩ sâu xa sẽ là như thế nào. Ở đây có một số quan điểm về chính trị, một số quan điểm về bên nọ, về bên kia thì không tiện bình luận ở kênh YouTube này. Chúng ta hãy nói những câu chuyện hòa nhã hơn. Hãy cùng tìm hiểu xem trước nay Mỹ chỉ cấm vận hay đã từng viện trợ Cuba một lần nào khác hay chưa. Thậm chí có những thời điểm hai nước còn suýt bình thường hóa quan hệ. Từ trước đến nay khi nói về mối quan hệ giữa Mỹ và Cuba, nhiều người cũng hay thắc mắc đó là Mỹ có từng viện trợ cho Cuba hay không, hay chỉ toàn cấm vận. Câu trả lời là có, nhưng rất hiếm, rất nhỏ và gần như chỉ mang tính nhân đạo hoặc là một cái tín hiệu nào đó, chứ chưa bao giờ là viện trợ phát triển đúng nghĩa. Quay ngược lại trước năm 1959, Mỹ thực ra không cần viện trợ Cuba, bởi vì Cuba khi đó gần như là một vệ tinh kinh tế của nước Mỹ. Doanh nghiệp Mỹ kiểm soát phần lớn ngành mía đường, điện, cảng biển, ngân hàng và du lịch. Chính quyền Cuba lúc bấy giờ là chính quyền thân Mỹ, kinh tế phục vụ lợi ích của Mỹ, nên không tồn tại khái niệm Mỹ giúp Cuba bằng viện trợ. Cuba lúc đó cũng không phải nước nghèo được giúp, mà là một vùng ảnh hưởng được khai thác bởi nước Mỹ. Mọi thứ thay đổi hoàn toàn sau cuộc cách mạng Cuba vào năm 1959, khi lãnh tụ Fidel Castro lên nắm quyền. Việc quốc hữu hóa tài sản của Mỹ đã khiến mối quan hệ giữa hai nước rơi vào đối đầu. Phản ứng từ Mỹ đó là cắt đứt quan hệ, áp đặt cấm vận toàn diện từ năm 1962 và chấm dứt mọi hình thức viện trợ hoặc hỗ trợ. Từ thời điểm đó trở đi, việc Mỹ viện trợ cho Cuba về cơ bản là con số không tròn trĩnh, không phải là vài năm mà kéo dài trong suốt rất nhiều thập niên. Trong chiến tranh lạnh, đời sống của Cuba không dựa vào Mỹ mà nhờ vào Liên Xô, dầu mỏ, lương thực, tín dụng, bảo trợ quân sự đến từ Moscow. Với Mỹ, Cuba là một tiền đồn ngay sát nách Florida, nên chiến lược không phải là giúp mà là cô lập Cuba ở mức tối đa. Nếu có viện trợ thì đó chỉ là những câu chuyện bên lề mang tính tuyên truyền, chứ không tồn tại dòng tiền hay hàng hóa hỗ trợ thực chất nào từ phía Mỹ. Sau năm 1991, khi Liên Xô sụp đổ và Cuba rơi vào thời kỳ đặc biệt với việc thiếu lương thực, thiếu điện, thiếu xăng dầu nghiêm trọng, Mỹ lần đầu tiên hé một cánh cửa rất nhỏ. Tuy nhiên một lần nữa đó cũng không phải là viện trợ cho Cuba, mà là viện trợ nhân đạo trực tiếp cho người dân thông qua các tổ chức phi chính phủ, nhà thờ và các tổ chức quốc tế. Mỹ cho phép cung cấp một phần nhỏ lương thực, thuốc men, cứu trợ thiên tai, nhưng chỉ hỗ trợ được một phần rất nhỏ người dân Cuba mà thôi. Điều đặc biệt là trong hơn nửa thế kỷ đối đầu, quan hệ giữa Mỹ và Cuba gần như luôn đóng băng.
Thế nhưng có một giai đoạn thì lại là một ngoại lệ rất hiếm, giai đoạn cách đây trên chục năm, 2014 đến 2016. Thậm chí có thể gọi là giai đoạn nồng ấm nhất, tiến gần nhau nhất kể từ cuộc cách mạng Cuba. Không chỉ là những tuyên bố xã giao mà là những bước đi rất cụ thể, thực chất và mang tính lịch sử. Mọi chuyện bắt đầu vào cuối năm 2014 khi Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là ông Barack Obama và Chủ tịch Cuba ông Raúl Castro đồng loạt phát biểu trên truyền hình, tuyên bố bắt đầu tiến trình bình thường hóa quan hệ. Đây là một bất ngờ về mặt ngoại giao bởi lần đầu tiên sau hơn nửa thế kỷ, Mỹ công khai thừa nhận rằng chính sách cấm vận và cô lập đã không đạt được mục tiêu. Ông Obama cho biết đã đến lúc thử một cách tiếp cận mới. Ngay sau thông báo đó thì hàng loạt động thái mang tính biểu tượng nhưng cũng rất nặng ký đã được triển khai. Hai nước mở lại đại sứ quán tại Washington và Havana, chấm dứt tình trạng duy trì văn phòng liên lạc mờ nhạt suốt nhiều thế kỷ. Các kênh ngoại giao chính thức được khôi phục, đối thoại song song diễn ra thường xuyên hơn, không chỉ về những câu chuyện làm ăn mà những vấn đề như là di cư, hàng không, chống buôn lậu, môi trường hay là y tế. Cùng với đó, Mỹ bắt đầu nới lỏng những rào cản đi lại và tài chính. Người Mỹ lúc này được phép sang Cuba du lịch theo nhiều diện hợp pháp hơn, từ giao lưu văn hóa, giáo dục cho đến tôn giáo. Kiều bào Cuba tại Mỹ được chuyển tiền dễ dàng hơn về quê nhà, tạo ra dòng kiều hối lớn, thứ có ý nghĩa sống còn với kinh tế Cuba. Các chuyến bay thương mại trực tiếp Mỹ-Cuba được nối lại, điều mà trước đó nhiều thế hệ người Cuba nghe như những chuyện cực kỳ xa xỉ và với nhiều người là nó chưa từng tồn tại. Giai đoạn này tạo ra một cảm giác rất rõ rệt rằng Cuba đang mở cửa thực sự và Mỹ cũng đang bắt tay với Cuba. Du khách Mỹ đổ sang Havana, các doanh nghiệp nhỏ Cuba bắt đầu phục vụ khách quốc tế, những nhà hàng tư nhân, homestay và taxi tư nhân nở rộ. Lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, người dân Cuba cảm nhận được một viễn cảnh rằng hòn đảo này có thể thoát khỏi trạng thái bị cô lập kéo dài. Đỉnh cao mang tính biểu tượng của quá trình này là chuyến thăm Cuba của Tổng thống Barack Obama vào tháng 3 năm 2016. Đây là chuyến thăm đầu tiên của một Tổng thống Mỹ đương nhiệm tới Cuba kể từ năm 1928. Hình ảnh ông Obama tại Havana xem bóng chày phát biểu trước người dân đã tạo ra một thay đổi rất rõ rệt và thông điệp khi đó khá rõ ràng. Mỹ không còn coi Cuba là đối thủ nữa mà là một quốc gia láng giềng có thể đối thoại. Tuy nhiên cần phải nhìn vào một thực tế rằng ngay cả trong giai đoạn nồng ấm nhất này, Mỹ vẫn không viện trợ kinh tế quy mô lớn cho Cuba, không tái thiết cái gì cả, không đầu tư nhà nước, không có kế hoạch Marshall phiên bản Caribe. Những gì mà Mỹ cho phép chỉ dừng lại ở mức nới lỏng, tạo không gian để dòng tiền tư nhân, kiều hối và giao lưu thực sự diễn ra. Mỹ đã cố tình tránh việc bơm tiền trực tiếp vì lo ngại một lý do nào đó. Không chỉ vậy, cái chuyện mà hai nước không thể bình thường hóa quan hệ sau đó lại liên quan đến tài chính, lại liên quan đến tiền. Nó cũng giống như cái câu chuyện viện trợ vậy. Bởi vì theo thống kê chính thức của Mỹ, tổng giá trị các tài sản bị quốc hữu hóa mà người Mỹ và doanh nghiệp Mỹ đòi bồi thường trong giai đoạn cách mạng Cuba lên đến khoảng 1,9 tỷ đô la Mỹ theo thời giá thập niên 1960. Cứ quy đổi theo lạm phát thì con số có thể lên đến 7-8 tỷ đô la Mỹ, thậm chí lên đến hơn 10 tỷ đô la Mỹ. Đây là một số tiền khổng lồ với Cuba. Suốt nhiều thập niên chiến tranh lạnh, câu chuyện đền bù này bị đóng băng cùng với quan hệ ngoại giao. Nhưng khi ông Barack Obama chủ trương bình thường hóa quan hệ thì vấn đề tiền đền bù này lập tức được quay trở lại bàn đàm phán. Nó không ồn ào quá trên mặt báo nhưng lại là một chủ đề cực kỳ nhạy cảm trong các cuộc trao đổi hậu trường. Lập trường của Mỹ là muốn tiến tới bình thường hóa hoàn toàn, Cuba phải giải quyết các yêu cầu bồi thường hợp pháp của Mỹ. Con số tất nhiên không quá lớn như kia nhưng vẫn là một con số mà phía Cuba khó chấp nhận. Trong khi đó, Cuba cũng có hóa đơn của riêng mình. Cuba cho biết Mỹ đã gây thiệt hại cho Cuba hàng trăm tỷ đô thông qua lệnh cấm vận kéo dài, khiến nền kinh tế bị bóp nghẹt, mất cơ hội phát triển. Cuba cho biết rằng nếu mà nói đền bù thì phải đền bù hai chiều, tức là Cuba không phủ nhận nghĩa vụ đền bù nhưng không chấp nhận trả tiền một chiều cho phía Mỹ. Chính vì vậy trong giai đoạn ông Barack Obama gọi là nồng ấm nhất, nhưng hai bên chỉ dừng lại ở mức để đó và chưa nói tiếp được nhiều chuyện. Chính sự nửa vời có tính toán này khiến quá trình bình thường hóa quan hệ trở nên mong manh. Nó phụ thuộc rất nhiều vào ý chí của Nhà Trắng, chứ chưa kịp bén rễ thành việc thay đổi một điều gì đó. Khi nhiệm kỳ của ông Obama kết thúc thì người kế nhiệm của ông, các bạn biết là ai không? Không chia sẻ tầm nhìn này và toàn bộ tiến trình lập tức đã chững lại. Nhìn lại thì cái giai đoạn đó giống như một khoảnh khắc mà Cuba nhìn thấy ánh sáng cuối đường hầm, nhưng chưa kịp bước ra thì đường hầm đã tối trở lại. Nó cho thấy Mỹ và Cuba không phải là không thể hòa giải, mà vấn đề nằm ở chỗ hòa giải đến mức nào, nhanh đến đâu và ai chịu nhún nhường phía bên kia. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Theo bạn, một ngày nào đó liệu Mỹ và Cuba có thể bình thường hóa quan hệ được hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.